gió như ngân nga, còn nắng đang qua từng khung trời lạ. Trời vô vị khép lại vì một hành trình mới đang mở ra. Hôm nay cứ thật tha, sống hết mình vì chính ta. Một ba lô, vài ba tấm vé, bốn bề là nhà. Đường chưa biết xa bao nhiêu, chỉ biết lòng này nhẹ như mây chiều. Thôi chẳng cần nghĩ ngợi chi thêm nhiều, ngay lúc này cứ đi và cứ phiêu. Nhưng chặng đường đã qua, không cần ai hứa sẽ chờ ta. Thế giới rộng lắm.